Cái wifi này anh đóng bao nhiêu tiền một tháng? 165. 165 là nó yếu rồi, ở ngoài nhà đóng 250 mấy ngàn. Vậy sống nó yếu không anh? Vừa chứ không yếu. Mình có mật mậu, mật mã anh giấu không? Mật mã anh mới nhập cho em mới lên đó. Anh có giấu để người ta vô người ta sơ của mình bị yếu á. Ở đây đâu có ai vô đâu. Mà anh nhớ ông đầu đâu có ai biết được. Cho người ta là người ta lấy, người ta xài là mình bị yếu sống á. Đâu cho ai đâu. Mà ai đâu xài được. Yếu xìu ra ngoài nó yếu xìu. Bởi vì có 100 mấy là nó yếu rồi, đúng rồi. 200 nó mới mạnh em. Đi cho túi. Đi cho hạt. Nhà có làm cái gì đâu mà kêu người làm như là kiếm người giúp việc thôi, khỏi bãi đi anh ơi. Cái anh chạy xe được bao nhiêu đồng rồi anh hứa cho người ta rồi không có cho mà công ăn tiếng nữa. Thì anh nói em vậy đó, không làm. Anh kiếm việc gì ở đây làm đi. Hả? Ở đây không ai mướn hết. Ở đây nó lấy mới nó không nhận, ở trển lấy mới nó nhận, cho làm phụ lái. Anh đẩy vô ngủ rồi chả? Chơi chứ ngồi nghỉ cho xa. Ngồi nghỉ rồi lại vô. Anh mấy anh xong á, đánh răng lấy muối đánh răng trắng răng à, răng em đánh răng muối á, trắng răng. Anh có đánh răng bằng muối không? Kem Đâu hở con ra giáp. coi. Trời ơi, em thui lùi mà bữa kêu trắng. Bày hả coi. Bé còn đen hơn nữa. Đen hơn nữa. Hút thuốc nhiều quá. Anh ngồi bãi cứ gà chuyện dính vô quần bây giờ đó. À, dính vô quần bây giờ. Ủa mấy đôi dép của em, mấy đôi dép nhựa của em bữa trước bỏ trong buồng mà đâu mất hết trơn. Dục mất đó rồi. Anh dục hả? Để chặt nhà. Để đâu? Dơ thấy bà. Lâu ngày nó dính bụi đất dơ. Dục luôn. Dục luôn. Hay quá. Hay sao không hay? Vậy mà đã kêu còn. Cái gì còn thì còn, cái nào mất thì mất. Mấy cái đó là đầu với chân dục chứ rồi. Em hỏi mấy đôi dép của em còn không? Anh kêu còn. Còn lúc trước, lúc này dục mất rồi. Cái cây kia nó có cái bông gì mà màu trắng trắng vậy không? Bạch đàn mà.